Dạ 200.000 á. Dừa ngon đấy. Trồng được loại nhãn như thế nào? Cô. Anh bao nhiêu chú? Anh bao nhiêu? 170 cân. Anh đồng giá này nhỉ? Bà bán dưa. Dưa đây bao tiền đây bà? Không phải cái chỗ quả các bạn đâu nhá. Đây nào? Đây nào? Bảo ông đi hoa đi à? Đi hoa đâu? Ai bảo mà đi à? Bữa bạn về. Bắt được quả ta không? Có bà vào hẳn đây bán bánh à? Bánh đi đâu? Dày cái gai vậy. Đôi hoa đâu? Nó mặt đây à? Ông mà tin đâu? Xây lo sang hoa mới chỉ hai quả. Nó chỉ hoa đấy à? Cho vậy đó. Cái gai. Quay làm gì? Đây bánh gai bà? Đây cái Thôi cháu tí cho lấy. Đang đi thì. Dày. Bánh gai là 5.000 cái hả bà? 5.000 cái. 5.000 cái bánh gai. Của này. Ngọt nhỉ. Biết không đặc lao ở đây, thì đặc leo để đặc lao. Đây đây đây. Đấy bánh ngon thế. 5.000 cái. Đấy, bánh tò te bà nhỉ? Đây bánh chít, bánh vàng, Bánh chít. bánh dày. Dưa chuột. Dưa này dưa mèo đấy cô nhỉ? 20.000 cả. Dưa ngon đấy. Cái đắt hơn ngoài kia rồi. Đây là ngô lếp à? Ngô lếp này bán như nào đây? 10.043. À, ngô lếp. Đã đâu? Ăn cái này rồi ăn, đây rồi ăn. Thế loại đỗ gì đây chú? Loại đỗ gì đây? À, chỉ biết trồng thôi đúng không? Đỗ này nhìn này chắc vẫn non thôi nhỉ? Non mà. Đây bao tiền bó này? 10.000. 10.000 bó đỗ này. Đỗ này ăn nó vẫn ngon, nó khác đỗ quen. Mông dây tàu dao ấy trồng. À cái đỗ này của dân tộc Mông, dân tộc Dao trồng. 10.000 bó. Chị này vào đây bán nhãn à? À, cái đi buôn suốt đúng không? Nhãn này nhãn gì to thế chị? Sơn La mà. Sơn La. Bắt tiền cân? 30 là rẻ lắm. À, nhãn Sơn La 30.000 một cân. Đẹp nhỉ? To, hôm nay là mình mất mùa chẳng có nhãn. Sợ Nhưng nhỉ? trên Sơn La đấy là đất nó từ xa ấy. Vâng. Còn quả nó còn Nhãn Sơn La 30.000 cân. Đấy trồng được loại nhãn như thế này nhỉ? Giống là nhãn gì chứ? Thì giống ăn Việt Nam được, nhưng mà rẻ. Nếu mà để qua cái vụ này mà miền Nam thì phải 700.000 lạ đâu. À, cái này nó vào siêu thị đắt lắm. Nhãn ngon lắm cậu ạ. Cùi nó dày. Nhưng mà nhãn này nó chất lượng mà. Nhãn nào của đấy cụ ơi, ngon lắm ạ. Đây nhãn rẻ hơn nhưng mà không chất lượng bằng. Bạn cân sầu riêng em gái nhá. Nhãn ngon lắm bà ơi.
của đấy nha, không cho vào quả. Đây là hoa đu đủ à? Mẹ bán hết ở đây, mẹ mau bao nhà để phát điện thoại. Đu đủ này về làm canh đắng hả? Hoa đu đủ phơi khô được, đun nước uống được mà. Tỉnh thuốc đấy. Thảo luộc qua được thảo đu đủ được mà. Rau su su à? Qua mà chấm chim đó mà. Su su bao tiền bó đấy chị? Đây chấm chim. Em chưa về. Su su này tốt nhỉ? Nhìn nó xanh thế nhỉ? Trên đó này nó dùng. Chị có hạt gì đây? Hạt dưa à? Đây là hạt dưa này. Đây là hạt dưa nhé. Nhãn này nhãn ở đâu đây? Nhãn ở đâu đây? Nhãn dưới xuôi lên anh ơi. Nhãn này bao tiền? Nhãn này 35, có nhãn 25 bên kia anh ơi. 35.000 cân. To nhỉ? Cảm ơn em gái ơi. Cái này lấy 5 lạng đi chứ một lạng nó được có 2 cái à? 2 cái được. Đấy. Ngon mà. 2 cái như này là một lạng này. Sẽ hơn lạng. Tính này chỗ. Nó đắt thì cô lại chê, cô bảo sao đắt thế thì các kiểu ngại đâu. Những cái này là đặc sản. Quảng Ninh, Hải Phòng thì lúc nào nó cũng ngon. Chỉ là như thế. Rồi, cảm ơn. Nhiều loại mà. Anh đang quay gì đây? Quay rau của bát Thát à? Quay rau của Bát Thát. Có cải với tí. Rau đấy mới ngon đấy, nhà mới nhổ ra đấy. Rau này nhặt lâu lắm vậy? Rau sạch mà anh. Vâng. Anh mua đi. Cháu chưa về. Rau đấy ngon mà. Thì cháu về cháu mua. Rau này là rau của dân trồng ra, khách trồng thắp bán. Và bí này bà bán bao tiền? Bí này 10.000 một mớ. Đây cá. Cà đến 15.000 một cân. 15.000 một cân. Còn rau sạch, cà sạch mà em. Vâng. Còn chủ khách trồng không ăn hết thì mang đi bán thôi. Vâng. Trời muốn mưa hay sao ấy? Trời nó không mua được đâu. Có mấy hạt mưa rồi. Chua. Cà chua 20.000 một cân à? Cà chua ngon. Vâng. Bắp cải 15.000 một cái này à? 5.000 á? 5.000 một cái này á? 5.000 một cái này. À đấy. Không được. Cái này chắc là 5-7 nặng thôi. Rẻ nhỉ? Ông dẫn người yêu đi bán cùng không? Lá chè. Lá chè này đun nước uống nhỉ? Này bán bao nhiêu một bó? 10.000 à? Lá chè rừng vùng cao các bạn. 10.000 bó. Mỡ nhiều thế không? Này chắc con lợn này to lắm rồi nhỉ? Con lợn nhỉ? Nhìn chân to thế. Chân lợn. Ôi chân con chị không lấy cái chân bé nó lèo phèo ăn ngon rồi. Cô đã bán hết thịt à? Chưa. Chuyển lên kia nhưng mà chưa về cái này thôi. Mùi thế nào? Không ăn của họ.
Mày đi mình làm ấy để mày làm tiếp gì? Chưa về. Mày tí mày đứng qua mặt tên lên nào mà. Dạ. Qua vào mặt tên lên đấy mà đánh như thế. Không đưa đâu. Mày lấy mỡ bẩn chưa? Có kia, nó phải in nữa. Bán cái nào thêm đi. Nào cái bằng này ta tưởng mình lấy nhiều thì ta Đi làm kênh. lần sau rồi bán ta lấy tủ mỡ tủ sao không đủ không? Thiếu ấy. Mình biết rồi. Đây á, cái chân nó đưa cho một con mặt trồng. Chết không em lại lấy cái quả cúc thì bây giờ nó lại lên cái mỏng một tí. Cây đấy nó cũng tốt mà. Thế này đi cái dụng. Dụng nó đề rồi cái miếng cá. Một lại trên mình. Cái hoa này hoa gì cô nhỉ? Hoa thiên lý. Hoa thiên lý nhỉ? Này bán nào hả cô? Đây hoa thiên lý này, 10.000 một nặng. Cô lấy à? Em đâu rồi? Cà chua bao tiền cân? 25.000 một cân anh à? 25.000 à? Cà chua này ngon nhỉ? Rau này ngon rồi. Rau này bao tiền? Đây 10.000 anh ạ. 10.000 bó. Rau cải mèo à? Vâng. Rau cải mèo 10.000 bó. Đây phải biết cắt mới nhanh đấy nhỉ cô nhỉ? Làm cân anh. Bao tiền cân chị? 280. 28 à? Tươi. Nhãn à? Bao tiền cân bà? 30.000. Sao là 30. Ăn thử. Thôi bà. 5 cân. Sao là bận gì đây to thế? Bận hậu bà? À. Cái này bao tiền cân đấy bà? 30. Bạn này bận Trung Quốc nhưng mà họ gọi là bận gì chứ? Nó là mình tím. Tím. Nó vào là bánh rán à? À, bà đang cho đường vào đúng không? Vâng. Tắm đường. Không sóc đường. Xưa ở quê trời mưa là nhà chuyên làm này để ăn. Dạ. À, Đây làm gì nhỉ? đã. Đây làm gì nhỉ? Cháu làm YouTube thôi. Bà đang nấu đường à? Đang nấu đường xào đường. Xào đường để cho bánh vào.
thấy cháu vào chợ này bao giờ đâu. Lần đầu tiên cháu vào. Hôm nay cháu đi, cháu lười đi xa. Xa thì chỉ ngày chợ Chỉ Tường thôi. Ở trên Simcai hôm nay nó có chợ Cán Cấu ạ. Nhưng mà Cấu là đông người lắm. đông lắm ạ. Chợ này có thành gì chợ đâu mà chợ này có người đâu. Simcai thì đông người lắm. Như thằng Hải Sama TV chạy đi quay suốt. Và Năm cái thì bà lại không biết bán được. Mấy tuổi có tiền một cái cũng thế. Có tiền à? 15.000. Có cái kia bá ơi. Cái này là chỉ bóng thân hay là một cân à? Ăn gì anh ơi? Đi chuyển khoản đi háo, chuyển cho mình chuyển tay như thế nào? Ngon với cho ăn cái nào? nhãn này mang đâu về bán đấy chị? Sơn La à? Anh ơi em đừng Ngon cái đầu leo lên đi cháu. Đó thằng cô ngon cái này. Nó bắt đầu rồi. Có cái đồ như này. Đó. bánh đi cháu. Bánh đồng à chị? Bao tiền cân? 200.000 cân. 200.000 á? Em đùa. Thật. 200.000 cân và rẻ nhất thì 180. Dạ. Công nghệ mới ép đều bằng bánh xe, có ép chạm, ép chất lượng cao, đôi khi các nhiều quá đủ. Cái bánh gì đấy? Bánh bò quay nướng.